Hai tụi bay kéo con. Đẩy, lấy tay đẩy mặt chuột ra. Con Ti nó cướp cục xương, nó đẩy, lấy tay nó đẩy mặt chuột ra. Ti vậy á, mà chuột nằm luôn à, không cắn đợi. Gặp thằng tí hon là nó cắn chết luôn á. Trời ơi, thấy nết chưa? Giành giật cục xương, đẩy mặt người ta ra này chứ. Im luôn Bởi rồi. vì chuột là ăn vô miệng chưa chắc gì được ăn mà. Ti giật liền cái gì ăn.